Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm bánh bao chỉ. Thì đây là một món bánh của người Hoa rất là đơn giản nhưng mà mình ăn ngon lắm. Cái công thức bánh này thì Diễm học từ chị Quyên. Diễm cảm ơn chị nhiều lắm. Vỏ bánh mình để sang ngày vẫn rất là mềm và cái vị Diễm thấy giống như là cái bánh mà Diễm từng được ăn ở Sài Gòn ngày xưa. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao chỉ với Diễm nha. Về nhân bánh thì Diễm có 150g đậu phộng. Bây giờ mình cho lên bếp mình bật cái lửa trung bình và mình đảo đậu thiệt là đều tay trong vòng khoảng từ 7 cho tới 9 phút. Khi mà mình thấy cái vỏ đậu nó chuyển sang màu vàng nâu và lúc mà mình bóp thì nó tróc ra dễ dàng thì cái đậu phộng của mình nó đạt. Đó, mình nhìn kỹ thì đậu sẽ như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp ha. Sau khi nhắc khỏi bếp rồi mình cũng tiếp tục mình đảo nha. Tại vì nếu mình để yên cái đậu nó dễ bị cháy vì nồi nó còn nóng mình để cho nó nguội tí xíu thì mình sẽ lấy cái vỏ của nó ra. Lấy vỏ thì mình cho vào cái rổ thưa thưa đó, mình bóp như vậy thì cái vỏ đậu nó bể ra, mình lấy dễ dàng lắm. Sau đó mình có thể cho vào trong máy xay hoặc là mình giã cũng được thì xay mình cứ nhấp mình thả, mình đừng có xay liên tục thì cái đậu của mình nó bị nát. Đó, Diễm xay, Diễm nhấp thả khoảng 5-6 lần thì nó được như vậy. Sau đó mình sẽ cho đường thì lượng đường là 50g. Mình dùng đường cát vàng hay đường cát trắng đều được. Tiếp theo mình sẽ cho 1/3 muỗng cà phê muối thì nó khoảng 2g nha. Mình trộn lên cho thật là đều Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần vỏ bột. Về bột mình sẽ sử dụng bột nếp nha. Ở đây Diễm có 200g, Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Tiếp theo Diễm có 35g tinh bột mì. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng tinh bột bắp. Tinh bột mì làm cho cái bánh nó dai, trong khi tinh bột bắp thì làm cho cái vỏ bánh nó hơi chắc hơn tí xíu. Diễm cho vào 40g đường cát cho nó dễ tan nha. Và 300ml nước ha. Vì mình sử dụng bột vì vậy mình cho thêm tinh chất vani làm cho cái vỏ bánh của mình nó thơm hơn. Diễm cho 1 muỗng cà phê. Và 1 muỗng canh đầy dầu thì Diễm cân được 15g. Mình dùng dầu không có mùi nó sẽ ngon. Mình khuấy lên cho bột đường nó tan thiệt là đều khoảng cỡ 1 phút mình khuấy theo một chiều. Đó, mình thấy tan đều hết như vậy thì bây giờ mình đi hấp luôn, mình không cần để cho bột nghỉ. Thì Diễm sử dụng cái khuôn silicon này, cái đường kính của nó là 18cm. Mình nên nó rây lại để đảm bảo cho cái bột của mình nó thiệt là mịn, nó không có bị lợn cợn. Bắt cái nồi nước lên cho thiệt là sôi mình cho bột vào mình hấp. Thì thời gian hấp cũng tùy cái sửng của mình. Thì cái sửng tre của Diễm Diễm hấp 20 phút là cái bột nó chín. Nếu mà mình không có sửng tre thì mình nên đậy bột lại tránh cho nước nó nhiễu vào nha. Sau 20 phút mình mở ra mình kiểm tra thì mình thấy lớp trên nó có một cái lớp nước đọng như vậy. Nhưng mà khi mình xiên vào mình thấy cái bột nó dẻo nó không còn chảy ra và cái bột nó rất là trong. Như vậy là đạt. Nhắc khỏi bếp thì bây giờ mình lấy một cái khăn mình đậy lại cho bột nó không bị khô và mình để cho bột nghỉ 20 phút. Ở đây Diễm có 50g bột gạo bây giờ mình rang cái bột gạo này lên để mình làm bột áo đó. Và 2 cái lá dứa giúp cho bột nó thơm và mình dễ kiểm tra bột nó đạt hơn. Mình sẽ rang ở cái lửa trung bình từ 3 tới 5 phút cho tới khi mà mình thấy cái lá dứa của mình mình bóp thử mình thấy nó có một cái độ giòn, nó dễ gãy thì cái bột của mình nó đạt. Để Diễm lấy lên một cái Diễm thử, đó mình thấy nó khô thì mình kiểm tra. Như vậy thì mình nhắc bột khỏi bếp. Lấy bột khỏi bếp rồi thì mình lấy cái phần lá dứa ra cẩn thận nha, để nóng hoặc là mình để nó nguội cũng được. Rồi Diễm cho ra cái chén nhỏ như vậy. Rồi bây giờ mình sẽ đi gói bánh. Bột sau khi nghỉ 20 phút thì mình lấy bột ra. Mình nên dùng cái tấm lót silicon và mình sẽ đeo bao tay vào để mình nhồi bột nha. Nếu mà mình không có thì mình cho bột vô cái túi ni lông có thoa dầu như vậy bột nó không có bị dính. Mình miết khối bột xuống cái mặt phẳng như vậy và mình nhồi trong khoảng từ 2 cho tới 3 phút cho tới khi mà mình thấy khối bột của mình nó kết dính tốt, nó có một cái độ bóng mướt và mình ấn vào nó có cái đàn hồi nhẹ là đạt. Đó, như vậy thì rất là ngon, không có cần phải nhồi thiệt là quá lâu
Sau khi nhồi đạt rồi á, mình chia bột ra làm 12 phần bằng nhau, tùy mình thích bánh to hay bánh nhỏ. Diễm thấy 12 phần thì nó vừa ha. Mỗi phần bột như vậy là 50g. Khi để lên dĩa thì mình lót cái màng bọc thực phẩm để bột nó không có bị dính ha. Và mình cũng đậy bột lại bằng màng bọc thực phẩm để cho bột nó không có bị khô. Mình đi gói liền luôn. Thì cái cục bột này nè, mình để xuống và mình sẽ ấn ha. Mình ấn và mình giữ, tại vì nó rất là co giãn. Nếu mà mình không giữ thì mình không có dàn nó ra mỏng được. Cái độ dày của miếng bột thì khoảng 1cm. Mình lấy 2 cái lòng bàn tay đó mình giữ như vậy thì nó sẽ không có co giãn. Về nhân á, thì mình cho 15g á, thì khoảng hơn 1 muỗng canh đầy á, mình cho vào ngay giữa của miếng bột. Rồi sau đó mình túm bột lại. Mình cũng có thể cầm bột lên tay mình gói, nhưng mà tại vì cái nhân này nó không có kết dính á, vì vậy Diễm thấy mình gói như vậy nó lại dễ dàng hơn. Đó. Rồi mình chỉnh lại cho nó thiệt là tròn ha. Rất là dễ, không có khó. Quan trọng là Diễm nói cái lúc mà mình ép bột mình nên giữ cho bột nó không có co giãn. Sau đó mình lấy cái phần bột áo á, mình thấm đều lên cái viên bánh để cho bánh mình để nó không có bị dính. Và Diễm lưu ý là mình không có nên thấm đều quá. Khi mà xong thì mình phủi bớt bột á, tại để nhiều quá bánh của mình nó dễ bị khô. Vậy là mình xong rồi. Thì cái bánh bao chỉ này á, mình làm xong mình ăn liền cũng ngon, mà mình để sang ngày cũng ngon. Nhưng mà đối với cái nhân đậu phộng đường này, nếu mà mình để sang ngày thì bên trong nó bị chảy đường, làm cho cái đậu nó không có còn giòn đó. Vì vậy á, Diễm thấy là mình ăn trong ngày nó ngon hơn. Khi gói bánh mình lưu ý là mình không có nên dùng cái bột áo nhiều á, thì lúc mà bánh mình để nguội nó vẫn rất là mềm. Diễm nhớ hoài cái bánh bao chỉ hồi xưa Diễm đã từng được ăn luôn á, mềm dẻo dai và cắn trúng miếng đậu phộng bùi bùi á, thêm đường và muối mặn mặn ngọt ngọt rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh bao chỉ. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.